chúc chú tì chú bón ta va bảy tết đời sẽ rằng phụ trách đi có báo vang đại khoan láp mi thề báo kình ha va báo thề vang đại khoan ta va lại tương ngắm vang khoan ha va báo vang đại. Phụ cún trò mi khoan láp phải chúc dân đàn hồ trờ có đầy sáng vàng và mi khảo kình ha va mi khoan chúc lèo đẩy trà vang ha va bao vang đẩy chính bờ làng ngầm nắn lại cún cỏ bao vang để khoan láp cánh từ tên nắn tẹp bàn hoặc kinh tế cánh cào hén. Và cún cho bệnh ung thư chết mắc hỗ trợ cho giàu già sông ngân giàu già hóm đi còn lại báu thể dệt dần đầy bom mỹ cào hén dệt dần dân hẳn có tép ban hót lại khổ tép ban mà kinh tế cào hén dân hẳn bông kiến đế rú khỏng quân bệnh thì bỏ lại cắt khó vượt lò dệt hàng ngân vừa giàu tạp bệnh bờ trục văn láp lại bì dân nằn lúng cho chết bót. Tà va báo trúc có báo đầy hình khoan cò dép khoan ha va khai nì hình hiểm hái. Mỗi bì quân dân Việt Nam thất ó giáo giảm xếp hết bắn tìm mặn ngân sử quân láp. Nó tẹt bàn hoặc ngân tiền sự quan láp, tình biết số ngân giàu già, cánh báu thể dết dần đầy, bờ chép chảy, cánh tài chảo hơn, cùng hà nhóm cuốn bệnh, hôm ung thư bót, ung thư tổng, chép bót, chép má hổ trờ, bờ trục quán tà ó, lò sao xí bắn tìm mặn. Ngân sự quan láp chi giòn ngân ấn cùng cho hơn. Nhất lo cùng bưng cho hơn, mi lông hiệp thù báo dùng. Bân quân chụp khoán cò cho mi ngân sự khoan láp, sân hành cò kém bừng phải ngân. Bộ kinh đê rú gần quân nâng chụp khoán mi thể, giáo xàm hót hà hói triều mạnh ngân, vậy sử già tinh cá châu quân. Đồ sô nắn, đang pháo, lò, chờ khảo hân già có kém bừng lại phải ngân. Thế xàm lò cho tài quân, mà hòng bản mướn cánh hân nước chồng mít phân nưng ngân hòng y tế hào cún pơ chụp quán ta ó cùng quê giàu già sô cún dê sơn tính ó sông ngân sùng. Việt Nam là nước cùng xếp hàm mướn mi sô cún chụp quán láp sùng nhất phép tình hàng pì hao cọt đàng trò sông ngân sử khoăn báo tố hoạt về tập ban cào hén dệt sần bưng xét hải bờ quan lát ta ó tập ban hoặc bưng lung cắt khó vài gión bưng cắt khó bưng trò bệnh cần văn khoăn té khai nghỉ khé mát số điện thoại và đầy ổn chỉ văn khoăn báo mệt ngấn